Chào các bạn, thắng xe là bộ phận hết sức là quan trọng khi chúng ta lưu thông trên đường. Do vậy, hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách để chúng ta có thể thay dầu thắng xe. Dụng cụ chúng ta cần bao gồm một khóa 8, một khóa 12 hoặc 11, một chai nhựa với ốc nhựa như thế này, một bình dầu thắng và một cái khăn. Đầu tiên các bạn sẽ mở ốc gió, gài khóa 8 vào trong ốc gió. Sau đó chúng ta sẽ kết nối ống nhựa với ốc gió. Các bạn mở ốc gió, đồng thời chúng ta bóp tay phanh nhồi liên tục để dầu cũ chảy ra ngoài. Sau khi đã thấy hết dầu thắng cũ ra ngoài thì lúc này trong cốc dầu không còn dầu nữa. Các bạn sẽ tiến hành mở cốc dầu. Sau đó chúng ta sẽ đổ dầu thắng mới vào, và các bạn lưu ý là dầu thắng rất là hại cho nước sơn của xe, do vậy các bạn phải thật cẩn thận ở bước này. Bây giờ chúng ta sẽ tiến hành loại bỏ bọt khí khỏi hệ thống phanh. Các bạn nhồi tay thắng vài lần, sau đó giữ chặt và đóng mở ốc gió. Cứ tiếp tục như thế cho đến khi chúng ta thấy không còn bọt khí phát ra nữa. Trong quá trình thực hiện, nếu thấy dầu cạn các bạn nhớ châm thêm nhé. Nếu như trên tay thắng của các bạn có ốc gió thì các bạn có thể tiến hành tương tự giống như ở phía dưới ốc gió của heo thắng. Chúng ta cũng sẽ nhồi, sau đó chúng ta giữ và đóng mở ốc gió. Các bạn sẽ thấy được là có bọt khí thoát ra ở phía trong. Cứ tiến hành như thế và cho đến khi chúng ta loại bỏ được hoàn toàn bọt khí. Khi các bạn cảm thấy tay thắng có lực thì lúc đó có nghĩa là bọt khí trong hệ thống phanh đã được loại bỏ ra hết và chúng ta đã hoàn thành. Các bạn cẩn thận đừng để dầu thắng dây vào nước sơn của xe nhé. Sau khi hoàn thành, chúng ta sẽ châm thêm dầu và đậy nắp cốc dầu lại thật cẩn thận. Và nếu như dầu thắng lỡ dây vào nước sơn thì các bạn nên rửa xe lại để cho chắc chắn nhé. Xin cảm ơn.